Mỹ nhân đẹp nhất lịch sử Hồng Kông từng bị gọi là tài bao, 2 lần bị người tình U60 sở hữu gia tài tỷ đô. Thập niên 80 đến 90 là giai đoạn hoàng kim của điện ảnh Hồng Kông. Vương Tổ Hiền sở hữu vẻ đẹp hút hồn và là nữ thần trong cảm nhận của hàng triệu người hâm mộ. Nhắc đến Vương Tổ Hiền, người hâm mộ nghĩ ngay đến mỹ nhân đẹp nhất lịch sử Hồng Kông nhưng lại lật đật chuyện tình duyên trái ngược với sự nghiệp đáng ngưỡng mộ. Cuộc đời người đẹp họ Vương hoàn toàn có thể dựng thành phim với những nút thắt ly kỳ, kịch tính. Vương Tổ Hiền là con gái rượu của một gia đình danh giá. Ông nội là nhà sử học nổi tiếng và từng gia nhập quân đội, cha là tuyển thủ bóng rổ quốc gia của Đài Loan, là con út trong nhà và cũng là cô con gái duy nhất. Từ nhỏ, Vương Tổ Hiền đã được yêu chiều hết mực, với khuôn mặt xinh đẹp, chiều cao được thừa kế từ cha. Thời còn đi học, Vương Tổ Hiền đã là một kiện tướng trong lĩnh vực thể thao, trở thành hoa khôi của trường. Thời đó, Vương Tổ Hiền gần như được các bạn nam trong toàn trường theo đuổi. Khi mới 15 tuổi, Vương Tổ Hiền đã được lọt vào mắt xanh của nhãn hiệu nổi tiếng được mời quay quảng cáo. Từ đây, sự nghiệp giải trí của Vương Tổ Hiền bắt đầu. Được hết lòng nâng đỡ, Vương Tổ Hiền đã có được rất nhiều cơ hội được hợp tác với những đạo diễn, diễn viên nổi tiếng trong mảng điện ảnh. Vì phải cạnh tranh với nhiều mỹ nhân sắc nước hương trời nhưng vẻ đẹp của Vương Tổ Hiền vẫn mang một màu sắc riêng, khiến công chúng ấn tượng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Đó cũng là một trong những lý do Vương Tổ Hiền luôn được các đạo diễn, nhà làm phim chọn làm nữ chính. Khi ở đỉnh cao sự nghiệp, Vương Tổ Hiền đã để lại những dấu ấn khó quên trên màn ảnh. Và vai nữ quỷ trong phim Âm Dương Pháp Vương, Vương Tổ Hiền đã vẫy báo không chỉ ở Đài Loan mà còn cả ở Nhật Bản và Hàn Quốc. Cũng nhờ thế mà cô đã trở thành nữ diễn viên được yêu thích nhất ở nước ngoài và được mệnh danh là đệ nhất mỹ nhân châu Á ở Nhật Bản và Hàn Quốc. Xinh đẹp, tài năng nhưng chuyện tình cảm của Vương Tổ Hiền lại chẳng được thuận buồm xuôi gió, gây nhiều tranh cãi. Năm 1986, Vương Tổ Hiền và nam tài tử Tề Tấn đã quen biết khi hợp tác trong một bộ phim. Khi ấy, Vương Tổ Hiền chỉ mới 19 tuổi và được bầu chọn là một trong tứ đại mỹ nhân của Hồng Kông. Tề Tấn là nam ca sĩ đình đám lúc bấy giờ với nét lãng tử khiến cho hàng triệu cô gái phải siêu lòng. Mặc dù ban đầu Vương Tổ Hiền không có ấn tượng tốt với Tề Tấn, nhưng trong thời gian hợp tác, họ cũng dần nảy sinh tình cảm với nhau. Dù cho rằng hạnh phúc đã trong tầm tay, nhưng sự thật lại chứng minh rằng vẻ đẹp này đã quá ngây thơ. Vương Tổ Hiền chủ yếu phát triển sự nghiệp ở Hồng Kông trong khi Tề Tấn lại chú tâm vào thị trường Đài Loan. Tuy như vậy, tình cảm của họ đã dần phai nhạt. Trong lúc nữ minh tinh đang cô đơn lại mệt mỏi vì bị các thế lực xã hội đè liên tục ép đóng phim, tỷ phú Lâm Kiến Nhạc đã xuất hiện, không chỉ theo đuổi một cách nhiệt tình mà còn giúp cô ra mặt, giúp cô ngăn cản những phiền toái từ giới mafia. Thế nhưng Lâm Kiến Nhạc đã có gia đình, có vợ và 5 đứa con, nhất quyết không chịu làm người thứ ba. Nhưng khi tỷ đại gia này cho biết ông đã sống ly thân với vợ, Lâm Tổ Hiền lại nhẹ dạ cả tin và quyết định hẹn hò với người tình lớn tuổi. Chuyện tình của Lâm Kiến Nhạc, Vương Tổ Hiền bị phát hiện đã khiến cả làng giải trí chấn động. Khi ấy, nhiều tin đồn cho rằng Lâm Kiến Nhạc đã mua một căn biệt thự cao cấp bạc tỷ trên núi để tặng cho nữ diễn viên. Từ đó, Vương Tổ Hiền đã nhận vô số gạch đá từ dư luận và bị gắn mác tiểu tam, hám tiền. Đây được xem là tai tiếng lớn nhất trong cuộc đời của nữ diễn viên. Mọi việc tăng lên đến đỉnh điểm khi mẹ của Lâm Kiến Nhạc công khai lên tiếng chỉ trích cô là hồ ly tinh và nói những lời nhục mạ. Điều này khiến cho cả Hồng Kông đều biết Vương Tổ Hiền là kẻ thứ ba. Hình tượng ngọc nữ của cô hoàn toàn sụp đổ và cũng đặt dấu chấm hết cho tình yêu của cô và Lâm Kiến Nhạc. Đối mặt với sự chỉ trích của dư luận, Vương Tổ Hiền đã suy sụp về mặt tinh thần và còn từ chối tất cả những kịch bản đã nhận sang Canada để trốn tránh hiện thực. Đầu năm 2002, Vương Tổ Hiền một mình đi tới Vancouver, Canada, sống một cuộc sống tự do với khối gia tài khổng lồ. Mỗi ngày cô đọc sách, đi lễ Phật và rất ít về Hồng Kông. Dù rời xa showbiz nhưng những thông tin về Vương Tổ Hiền vẫn được netizen hết sức quan tâm.